Con này bự nha mọi người. Lên. Em nữa. Này là em hoàng đế nhỏ. Mình thả nha. Rồi. Lên. Một con nha mọi người. Oh. Xảy rồi. Rồi móc con tép chết nha các bạn. Lột cái vỏ ra. Mỗi câu mấy con cá mới gần bờ rồi phải vậy á. Cái để nguyên tép cái vỏ vậy nó không ăn. Xảy hoài ha. Chuẩn bị ăn tiếp, ăn đi. Ồ, ăn nữa kìa. Lên. Một em.
cơm rồi xong rồi các bạn. Giờ thì đang sưởi ấm. Ở đây thì nó cũng hơi lạnh một xíu thôi, không nhiều. Cảm thấy vui vẻ hạnh phúc lắm các bạn. Không biết mọi người quan niệm hạnh phúc là như thế nào thì mình không biết. Có người cho là hạnh phúc phải nhiều tiền hay là phải nhà cao cửa rộng gì đấy. Theo mình thì nó nhiều khía cạnh lắm. Trong đó mình thấy đôi khi hạnh phúc nó cũng chỉ là những cái gì rất là đơn giản, một bữa cơm trên đảo hoang như thế này, hay là có được một đống lửa nó sưởi ấm thì mình cảm thấy hạnh phúc lắm rồi. Mình thì đang còn nói chung là còn trẻ, cũng còn đi phượt được như thế này. Có những người ta không còn cái khả năng đấy, người ta xem những cái clip trên mạng mà anh em đi phượt này người ta thích lắm, người ta muốn mà muốn cũng không được rồi. Thôi bây giờ mình đi thăm Câu Cấm này rồi quay về lều ngủ thôi.